Mời cả lớp cho ấm hai lòng bàn tay vào nha. Đặt nhẹ vào mắt. Lần nữa chạm hai lòng bàn tay vào nhau. Đặt nhẹ vào mắt. Mở mắt chớp chớp mắt. Mở tay ra nhìn theo tay. Vươn tay lên hít sâu vào. Hạ xuống thở sầm. Ấy sâu thở sầm ấy sâu vươn tay lên giữ lại 5 4 3 2 1 trường tới thở sầm trường dài người tới luôn ép xuống thở sầm kéo căng giữ lại 5 4 3 2 1 nâng lên hít sâu vào hạ xuống thở sầm cúi xuống xương cầm chạm xương ức trả về giữa hít sâu vào ngửa ra sau thở sầm trở về giữa hít sâu cúi xuống thở sầm nhảy sâu ngửa ra sau thở sầm nhảy sâu cúi xuống thở sầm hãy sau ngửa ra sau thở sầm hãy sau nghiêng phải thở sầm hãy sau nghiêng trái thở sầm hãy sau nghiêng phải thở sầm ấy sao nghiêng trái thở sầm ấy sao nghiêng phải thở sầm đưa tay trái ra sau ấp vào eo bên phải đưa tay phải lên thái dương bên trái kéo căng cảm nhận 5 4 3 2 1 trở về giữa hít sâu đổi tay nghiêng đầu qua bên trái thở sầm 5 4 3 2 1 về giữa hít sâu vào cúi xuống xoay tròn cổ xoay chậm chậm cảm nhận sau xoay đến đâu đảo mắt chớp mắt nhìn theo đến đó xoay đổi chiều mời tập tay
hai lưng bàn tay hướng vào nhau. Đưa tay phải qua đang chặt vào, hít vào, kéo vào, thở sầm. Trở về, hít vào, thở ra, đẩy cao lên. Ấy vào, thở ra, đẩy thẳng tay vào đầu. Hạ xuống, trở về, đổi tay. Hít vào, thở sầm. Hít vào, thở sầm. Hít vào, thở ra, để thẳng tay lên. Hạ xuống, trở về, thả lỏng tay. Dùng hai viên gạch đặt hai bên cạnh đầu gối. Chống tay lên, xiết cơ bụng nâng mông lên. Lên, hạ xuống. Hai, lên, xuống. Ba, lên, xuống. Bốn, lên, xuống. Năm, lên. Năm, bốn, ba, hai, một, hạ xuống. Tháo chân ra, duỗi hai chân thả lỏng. Mời sếp đỡ chân. Vặn cột sống, đưa tay phải ra sau, úp vào eo bên trái. Tay trái đặt lên gối phải, thẳng lưng, hít sâu vào. Xoay phải, thở sầm. Trở về, hít sâu. Xoay, thở sầm. Trở về, hít sâu. Xoay, thở ra, xoay cổ, xoay vai. Trở về, hít sâu. Xoay, thở ra, xoay thêm. Trở về, hít sâu. Xoay, thở ra, xoay tối đa. Thoát bụng, thở hết hơi ra. Thong thả trở về, thả lỏng tay. Mời đổi bên. Thẳng lưng, hít sâu vào. Xoay trái, thở rầm. Trở về, hít sâu. Xoay, thở rầm. Trở về, hít sâu. Xoay, thở ra, xoay cổ, xoay vai. Trở về, hít sâu. Xoay, thở ra, xoay thêm. Trở về, hít sâu. Xoay, thở ra, xoay tối đa. Thoát bụng, thở hết hơi rầm. Thong thả trở về, thả lỏng tay. Mời cái lá xoay người qua. Hai tay đặt lên hai đầu gối, mở vai, ưỡn ngực, hít sâu vào, kéo hai khuỷu tay ra sau, kẹp vào hông, cong lưng ra sau, thở ra, mắt nhìn rốn, xiết cơ bụng, thở ra. Hít sâu vào, thở ra, cong lưng ra sau, hóp bụng, thở ra. Hít sâu, thở ra, hít sâu, giữ lại 5, 4, 3, 2, 1, cong lưng ra sau, thở ra, 5, 4, 3, 2, một, xoay tròn.
Xoay tròn người, ép vai phải rồi ép vai trái. Hít thở sâu. Xoay ngược lại. Tháo chân ra, thả lỏng hai chân. Mời cả lớp chống quỳ lên. Tay chân là bốn gốc vuông. Cong lưng lên, rút rốn, xích cái bụng thở sầm. Hít sâu vào, chuồng lưng ưỡn ngực vương cầm. Thở ra cong lưng lên, rút rốn siết bụng thở sâu. Hít sâu. Thở sâu. Hít sâu, duỗi thẳng chân phải. Nâng tay trái, duỗi thẳng. Mở ngang tay chân qua vuông góc với thân. Cong lưng lên, mắt nhìn rốn thở săn. Hít sâu, duỗi thẳng tay chân, nhìn thẳng về trước. Thở săn, rút rốn xích cơ bụng thở săn. Hít sâu vào, nhịp tay chân lên. 5, 4, 3, 2, 1. Mở ngang tay chân ra, cong lưng lên, mắt nhìn rốn thở sang. 5, 4, 3, 2, 1. Đặt chân phải xuống, quỳ lên, vươn tay lên, hít sâu vào. Chân phải mở ngang thẳng hàng với đầu gối trái. Ngã ra sau, tay phải chống lên ngót chân, tay trái chống lên ngót chân trái, thở sang. Lên hít sâu vào, nghiêng người qua phải, thở sầm, nghiêng hông qua, xích cơ bụng thở sầm. Lên hít sâu vào, gập xuống chân phải, thở ra, xoay người qua bên phải, gập xuống chân, xích cơ bụng thở sầm. Lên hít sâu vào, ngã ra sau, tay trái chống lên ngót chân, thở sầm. Lên hít sâu vào, nghiêng hông qua, thở sầm. Hít sâu vào, gập xuống chân phải, thở sầm. Lên hít sâu vào, ngã ra sau, thở sâm. Giữ lại, ưỡn ngực vuông cầm lên. 5, 4, 3, 2, 1. Lên hít sâu vào, nghiêng phải, thở sâm. Xoay vai phải lên, lật vai trái, xoay mặt nhìn lên. 5, 4, 3, 2, một. Lên hít sâu vào, gập về chân phải, thở sầm. Trương người cúi xuống, thớt bụng thở sầm. 5, 4, 3, 2, 1. Lên hít sâu vào, chống hai tay xuống, nâng chân phải, tay trái lên, hít vào, xuôi về trước, chống tay xuống, cong lưng lên, chống tay chân xuống, cong lưng siết cái bụng thở sầm. Hít sâu, đỡ chân trái tay phải lên, mở ngang tay chân ra, cong lưng lên, mắt nhìn rốn thở sầm. Hít sâu vào, thở ra, chắc cơ bụng lại, mở ngang ra, siết cơ bụng cuộn sau cổ thở. Hít sâu vào, nhịp tay chân lên nào, kéo lên,
5, 4, chắc cơ bụng lên. 3, 2, 1. Mở ngang tay chân ra. Thở sầm. 5, 4, 3, 2, 1. Đặt chân xuống người lên. Vươn tay lên, hít sâu vào. Ngã ra sau, kéo cái chân trái lên cho ngang hàng với đầu gối. Ngã ra sau, tay phải đặt lên gót chân, thở ra chất cơ bụng lại. Lên, hít sâu vào. Nghiêng người qua trái, thở sầm. Lên, hít sâu vào. Gập xuống chân trái, thở sầm. Lên, hít sâu vào. Ngã ra sau, thở ra chắp mông đùi bụng ngã thở sầm. Lên, hít sâu vào. Nghiêng hông thở sầm. Lên, hít sâu vào. Gập xuống chân thở sầm. Lên, hít sâu vào. Ngã ra sau, thở sầm. Chắc mông rồi bụng giữ lại nào. Ưỡn ngực lên. 5, 4, 3, 2, 1. Lên, hít sâu vào. Nghiêng hông thở sầm. 5, 4, 3, 2, 1. Lên, hít sâu vào. Gập xuống chân thở ra trương người. Gập sau xích cái bụng thở ra. 5, 4, 3, 2, 1. Lên, hít sâu vào. Chống tay xuống. Nâng chân trái tay phải lên. Xuôi về. Hạ tay chân xuống, cong lưng lên. Rút rốn xiết cái bụng thở sầm. Nghĩ sao trương người lên rắn hổ mang. Lui về em bé thở sầm. Nghĩ sao vào trương người lên. Lui về xiết cái bụng thở sầm. Hít sâu vào trương người lên. Lui về xiết bụng thở sầm. Hít sâu vào trương người lên. Xề vai, ưỡn ngực, giữ căng mũi chân, ép xuống, xiết mông rồi bụng. 5, hít thở đều. 4, 3, 2, 1. Lùi về thở sầm. Kéo căng, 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 căng. 5, 4, 3, 2, 1. Hít vào, chống tay chân lên chóp mặt thở sầm. Ép người xuống, xích cái bụng thở sầm. Hít vào, bật ra chân phải ra sau. Căng lên, úp người xuống, xích cái bụng thở sầm. Hít vào, đẩy người tới, bước chân phải lên bằng hai tay. Dồn lực vào chân phải, xiết cơ bụng, rút chân trái lên. Góc vuông, hai tay chấm hông. Xoay tròn khớp háng ra. Hai, xiết cơ bụng lại. Ba, bốn, năm, xoay ngược lại. Năm, bốn, ba, hai, một. Hít sâu vào.
Trụ chắc chân phải, co ngang cẳng chân trái. Hai tay đặt vào bên trong, nâng chân lên, thở sâu. Nâng cao lên. Thẳng người, xích cổ bụng, thở sâu. 5, 4, 3, 2, 1. Gác sâu, cẳng chân vào, hai cẳng tay. Gác sâu vào, kéo sát vào người, chắp tay. Chắp bàn tay trước ngực, thở ra, nâng cao lên, xích cổ bụng lại, thở ra. 5, chắp bàn tay lại, nâng lên. 4, 3, căng người lên. 2, 1, hít sâu vào từ từ. Vươn tay lên, trường người tới cúi xuống, bật cao chân trái lên, thở ra. Chống hai tay ngang hàng với bàn chân phải. Trút đầu, xích cổ bụng, bật cao chân trái lên thêm nào. Thở cao lên, trút đầu, xích bụng, thở ra. Hít vào, chung gối phải, đặt chân trái dài ra sau. Dài ra sau, hạ đầu gối trái xuống. Vươn tay lên, hít sâu vào. Ngã ra sau, tay trái đặt lên gót chân trái, thở ra. Nhấn hông xuống, xoay mặt nhìn xuống gót chân, thở ra. Lên, hít sâu vào. Nghiêng hông qua bên phải, thở ra, chống tay phải xuống ngang với hông. Ngang với hông, chống tay nhấn hông, xích cơ bụng nghiêng qua. Thở ra. Nâng lên, hít sâu vào. Co cẳng tay trái xuống cạnh bàn chân phải. Mở tay phải lên, thở ra. Xiết bụng, thở ra. Duỗi dài chân trái ra sau tâm. Duỗi dài chân ra sau. Nhấn hông xuống, lan. Duỗi dài ra. Lên, hít sâu vào. Ngã ra sau, tay trái chống lên gót chân, thở ra. Nhấn hông xuống, xích bụng, thở ra. Lên, hít sâu vào. Nghiêng hông phải, thở ra, nhấn hông xuống. Tay chạm sàn, nghiêng qua phải, thở ra, tay chống ngang với hông. Lên, hít sâu vào. Co tay trái xuống, mở tay phải, thở ra. Lần nữa, hít sâu vào, lên. Ngã ra sau, tay trái chống lên gót chân, xiết bụng, thở ra. 5, 4, 3, 2, 1. Lên, hít sâu vào. Nghiêng qua phải, thở ra. Nghiêng hông, xiết bụng, lật vai trái, xoay mặt nhìn lên. 5, 4, 3, 2, 1. Lên, hít sâu vào. Co cẳng tay trái xuống, thở ra. Ép hông, xiết bụng, thở ra. 5, 4, 3, 2, 1. Hít sâu vào, chống tay phải xuống. Chống tay trái. Rút chân phải, bật cao lên, xiết bụng, thở ra. Đạp gót chân trái, ức người xuống. Căng gót chân phải lên. Ép xuống, xiết cơ bụng, thở. Hít sâu vào. Gót cẳng chân phải, bật cao đầu gối, ép vai, ép lưng, xiết bụng, thở. Căng hông lên. Bật lên thêm. Hít vào, lật tay chân hoa qua hoang dã. Chống mũi chân ngay sau mông. Ngay sau mông. Rồi từ từ lật tay phải lên. Đạp chân trái thẳng gối. Chống mũi chân phải, xiết mông đùi bụng, thở ra. Vươn căng tay phải thêm đi nào. Thu tay chân trở về. Hít sâu vào. Đạp gót ép người xuống, thở ra. Tư thế chóp mặt ép xuống, xiết cơ bụng, thở ra. Hít sâu vào, bật cao chân trái lên. Căng gót lên, úp người xuống, xiết cơ bụng, thở ra. Căng thêm, thẳng gối, chắp bụng.
Thế vào đẩy người tới, bước chân trái lên bằng hai tay, dồn lực vào chân trái, xích cơ bụng đứng lên, rút chân phải đứng lên, rút vùng rồi xoay tròn, xoay tròn khớp háng chân phải, trụ chắc hai tay chống hông, trụ chắc chân trái, bốn năm, xoay ngược lại, năm một ba hai một, hít sâu vào, co ngang chân phải, hai tay đặt vào bên trong, nâng chân lên, thở sâu, thở lỏng kéo cao lên, mắt tập trung nhìn vào một điểm, hít thở đều, năm bốn ba hai một, hít sâu vào, kéo cẳng chân gác sâu vào hai cẳng tay và chắp bàn tay trước ngực, từ từ thẳng người lên, xích cơ bụng, thở sàng, năm bốn ba hai một, hít sâu vào, hạ chân vươn tay lên, trường người tới bậc cao, chân cúi xuống, chống tay, xích cơ bụng, thở ra, cao chân lên, ép vào sát vào chân trái, xích cơ bụng, thở, rút đầu bậc cao, chân lên thêm, căng thêm, năm căng thêm, bốn ba hai một, hít sâu vào, chung gối trái, đặt chân phải dài ra sau, hạ đầu gối xuống, nhấn hông xuống, vươn tay lên, hít sâu vào, ngã ra sau, tay phải chống lên gót chân, thở sâu, nhìn xuống chân phải, nhấn hông xuống, nhấn hông lên, hít sâu vào, nghiêng hông qua trái, thở ra, chống tay xuống ngang với hông, nghiêng qua, xoay mặt nhìn lên, thở ra, lên, hít sâu vào, hạ cẳng tay phải xuống, mở tay trái lên, thở ra, úp đùi phải xuống, thở ra, lên, hít sâu vào, ngã ra sau, thở sâm, nhấn hông xuống, xiết bụng, thở sâm, lên, hít sâu vào, nghiêng hông trái, thở sâm, giữ chắc đầu gối trái trụ lại, lên, hít sâu vào, hạ cẳng tay phải xuống, thở sâm, mở tay trái lên, nhìn theo tay, lên, hít sâu vào, ngã ra sau, thở sâu, nhấn hông xuống, xiết mông đùi bụng, thở, năm bốn ba hai một, lên, hít sâu vào, nghiêng qua trái, thở sâu, nghiêng hông, úp đùi phải, năm bốn ba hai một, lên, hít sâu vào, co cẳng tay phải, mở tay trái, thở sâu, nhìn lên, xích cái bụng, thở, trăm bốn ba hai một, hít sâu vào, chống tay trái, chống tay phải, rút chân trái ra sau, bật cao lên, cúi xuống, xích cơ bụng, thở ra, úp người xuống, nâng chân cao lên nữa, cao lên, úp vai, úp lưng, căng gót chân trái, xích cơ bụng, thở, hít vào, gót chân trái bật cao, đầu gối lên, úp người xuống thêm, nhìn xuống chân phải, xích bụng, thở ra, hít vào, từ từ lật chân trái qua, chống mũi chân xuống, lật tay trái, đẩy căng lên, xiết cái bụng, thở ra, căng lên, căng thêm, hít vào, thu tay chân về,
chớp mặt thở sầm, để cao hông lên ép người xuống xích bụng thở sầm. Ép căng vào vai, ép thẳng lưng xiết bụng thở sầm. Hít sâu vào, hạ gối xuống. Duỗi căng hai tay ép ngực cầm xuống đùi gối vuông xiết bụng thở sầm. Ép xuống xiết sâu thở sầm. Chắc cơ bụng lại, hít thở đều. Ép căng lồng ngực xuống. Hít vào, trương người lên, chống hai cẳng tay, ưỡn ngực, duỗi cổ. Đan hai bàn tay lại, hít sâu vào, chống hai chân, nâng người lên, chắp cơ bụng lên tấm ván thấp. Đẩy hông lên xiết cái bụng thở sầm, ép chân vai xuống xiết bụng thở. Hít sâu vào, trường vai tới, thẳng người không võng lưng, thẳng người tấm ván thấp. Thở ra đẩy căng hông lên xiết bụng thở. Hai hít sâu, thở sầm, đẩy hông lên xiết bụng, chằng tay vai. Ba hít sâu, thở sầm. Bốn hít sâu, thở sầm, chắc cơ bụng lên. Năm hít sâu, thở sầm. Sáu hít sâu, thở sầm. Bảy hít sâu, thở sầm. Tám hít sầm. Chín hít sâu, thở sầm. 10 hít sâu, giữ lại. Ép mông qua bên phải thở sầm. Trở về hít sâu, trái thở sầm. Hít sâu, hai thở sầm. Hít sâu, trái thở sầm. Hít sâu, ba thở sầm. Vai thẳng đứng trên khuỷu tay. Hít sâu, trái thở ra xiết eo lại. Hít sâu, bốn thở sầm. Hít sâu, trái thở sầm. Hít sâu, năm thở sầm. Cố lên. Hít sâu, trái thở sầm. Hít sâu, sáu thở sầm. Hít sâu, trái thở ra chắc cơ bụng lên, xiết lại. Hít sâu,
bảy thở ra, hít sâu trái thở ra, hít sâu tám thở ra, hít sâu trái thở ra, hít sâu chín thở ra, hít sâu trái thở ra, hít sâu mười thở ra, chết cơ bụng lại giữ năm bốn ba hai một, hít sâu trái thở ra, năm bốn ba hai một, hít sâu hạ người xuống thở ra, hít thở sâu vào thả lỏng tay chân ra. Hai tay xuôi thẳng qua đầu, duỗi thẳng hai mũi chân, thở hết hơi ra, hít sâu vào nâng tay chân đầu lên, hạ xuống thở ra, hai hít lên vươn căng lên giống như bốn sợi dây kéo tay chân hướng lên trần nhà, xuống thở ra, ba lên xuống, bốn lên xuống, năm lên vươn căng lên xuống, sáu lên xuống, bảy lên xuống, tám lên xuống, chín lên xuống, mười lên, nhấc lên, nhấc tay chân lên, mười chín tám bảy sáu năm bốn ba hai một, hạ xuống, mở cả lớp lật ngửa trở rằng hai tay dang ngang úp hai bàn tay xuống, duỗi thẳng hai chân ra, siết cơ bụng ép thắt lưng xuống, thở hết hơi ra, hít sâu vào nâng hai chân từ từ lên vuông góc với thân, siết cơ bụng lại thở ra, duỗi thẳng cổ ra từ xương cột tới xương đỉnh đầu một đường thẳng, vuốt căng hai mũi chân lên, chắp cơ bụng lại, không lật không lên, chân vừa vuông gốc, vẽ vòng tròn, tưởng tượng hai mũi chân là mũi của cây bút, và vẽ vòng tròn nhỏ nhỏ thôi, xiết cơ bụng, hít thở đều, ba, bốn, năm, vẽ ngược lại, năm, chất cơ bụng xiết lại nào, bốn, ba, hai, một, hít sâu vào, ép hai chân qua trái, xoay mặt qua phải, thở ra,
Siết bụng ép qua từ từ vuông góc ép xuống không để nằm xuống sàn. Giữ lại siết bụng thở giữ. Lên hít sâu vào. Ép đổi bên thở sâm. Chậm chậm cảm nhận sâu. Lên hít sâu vào. Ép qua trái, xoay mặt qua phải, thở sâm. Lên hít sâu vào. Thở sâm. Ép cho hai vai phần phải chạm sàn, không lật vai lên. Lên hít sâu vào. Thở ra, siết cơ bụng giữ nào. 5, 4, 3, 2, 1. Lên hít sâu vào. Ép qua đổi bên. Thở ra, siết cơ bụng lại. 5, 4, 3, 2, 1. Lên hít sâu vào. Có hai gối, hai tay nắm hai cạnh chân. Kéo gối lọt xuống hai bên hông, siết bụng thở. Nghiêng phải trái, em bé vui vẻ. Kéo hai chân vào, đặt hai bàn chân vào nhau, kế sát vào người tự ra. Lăn lưng lên, lên, gập xuống luôn. Hít vào, lăn ra sau. Lên, thở sâm. Lên. Lên. Lần nữa. Lên, gập xuống, thở sâm. 5, 4, 3, 2, một. Lên cuộn người ra sau, nâng tay chân lên, rung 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 rung, rơi tự do. Chậm chậm xoay mặt qua phải, xoay qua trái, trở về giữa, duỗi thẳng cổ, cằm hướng vào ngực, thóp bụng ép sát thắt lưng xuống. Buông lỏng ra. Hãy nằm ở tư thế thật là thoải mái và từ từ khép mắt lại. Bắt đầu để cho toàn bộ cơ thể được thả lỏng. Qua lại với hơi thở và cảm nhận hơi thở đang đi vào và đi ra. Hãy cảm nhận sự mát mẻ ở sống mũi. Khi hơi thở vào, ra. Bắt đầu thả lỏng toàn bộ đỉnh đầu để cho sự thư giãn massage toàn bộ vùng đỉnh đầu, thả lỏng lông mày, thả lỏng vùng trán, thả lỏng toàn bộ vùng mũi, hai má, vùng miệng và toàn bộ khuôn mặt. Hãy để cho sự thư giãn lan xuống vùng gáy và sự thư giãn lan tỏa ra vùng vai, vùng bắp tay, cánh tay, bàn tay và các ngón tay. Tiếp tục thả lỏng toàn bộ vùng ngực, cột sống lưng,
thư giãn vùng bụng. Hãy cảm nhận khi bụng phồng lên và xẹp xuống. Thả lỏng vùng eo, vùng hông và lan dần sự thư giãn xuống hai đùi, vùng gối. Thả lỏng cẳng chân để cho bàn chân thư giãn. Và thả lỏng từng ngón chân. Toàn bộ cơ thể lúc này hoàn toàn được thư giãn và thả lỏng. Thần kinh cũng đang được thư giãn, từ từ chìm sâu vào giấc ngủ bình yên và thư thái. Nhúc nhích các ngón tay, ngón chân, bàn tay, bàn chân, đánh thức cơ thể. Hai tay đang lại, vươn qua khỏi đầu, duỗi căng từ ngón tay cho đến ngón chân. Từ từ co chân trái chống xuống sàn, co tay phải đỡ đầu nằm nghiêng người qua phải. Từ từ co hai gối, hai tay chống xuống, đỡ người ngồi lên. Đưa hai tay lên massage cổ, vai, tay, vỗ nhẹ vào hai tay. Đưa hai tay massage hai chân, vỗ nhẹ vào hai chân. Tiếp tục đưa hai tay nắm hai bàn tay lại, đưa lưng bàn tay áp vào hai quả thận, massage hai quả thận. Mời cả lớp nghỉ tại đây. Cảm ơn cả lớp đã tập cùng cô Dung. Chúc cả lớp của chúng ta luôn luôn khỏe, trẻ, đẹp, tích cực. Hẹn gặp cả lớp vào buổi tập tiếp theo. Bây giờ cô Dung xin chào và hẹn gặp lại.